Đậu xanh ngon lắm, mua ít đi. Đậu xanh gì chứ, rõ ràng là bột đậu. Nếu không muốn mua bán thì đừng có làm phiền ta. Bột đậu là bột đậu, bột đậu là bột đậu, bột đậu là bột đậu, chỉ là bột đậu. Người tới mua đậu hay để giò đậu đây? Không mua thì đừng nói bậy bạ. Chỉ bóp bể và hạt đậu thôi mà người đã đau lòng như vậy rồi. Vậy người chia thịt heo của ta, người nghĩ sao đây? Người tới đây để đánh lộn có phải không? Ta muốn đánh người đó. Nếu muốn làm đại sự thì ta phải tìm hai người như vậy. Quả như cái tên này thật đúng là thần thủ bất phàm. Hai vị tráng sĩ võ công cao cường, thân mang tuyệt kỹ. Bội phục, bội phục.